Đây là giường 4 động cơ, được điều chỉnh qua remote ở phía bên đây. Giường thì được bọc bởi lớp da simili cao cấp và dễ lau chùi ha cả nhà. Thì ở đây giường có một lớp đệm bông cao cấp, rất là bền và đàn hồi cao ha cả nhà. Đây, sẽ không bị sạp lún qua thời gian sử dụng. Đây. Rồi, phần tay của giường và phần đầu đều được tháo lắp một cách dễ dàng. Đây mình có thể tháo ra cho mọi người coi. Đây, cả nhà. Tiếp theo đó là phần đầu thì chúng ta có một lớp đệm, một cái gối đệm đầu ở đây ha cả nhà. Đây. Và bên cạnh đó chiếc giường được thiết kế một tấm trắng ở đây ha cả nhà, bọc lớp da cùng với màu giường luôn, rất là sang trọng nha. Được in thương hiệu Himax ở trên này. Và bây giờ mình sẽ giới thiệu sơ qua về 4 động cơ của giường. Chế độ thứ nhất là nâng hạ phần thân của giường, nâng hạ phần chân, nâng hạ độ cao và điều chỉnh độ nghiêng của giường.